Bà con có để ý không? Trong khi giá gạo thế giới đang giảm, thì Việt Nam lại bất ngờ tăng giá trở lại. Đây có phải là tín hiệu cho một đợt tăng mạnh sắp tới? Hay chỉ là biến động ngắn hạn? Ngay sau đây, kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ phân tích rõ. Để bà con mình không bán lúa sai thời điểm. Dưới góc nhìn của chuyên gia nông nghiệp, thị trường lúa gạo ngày 28 tháng 3 năm 2026 đang thể hiện một bức tranh phân hóa rõ rệt giữa các quốc gia xuất khẩu. Thay vì xu hướng đồng thuận như trước đây. Trên thị trường thế giới, giá gạo tại Thái Lan và Ấn Độ đồng loạt điều chỉnh giảm. Phản ánh áp lực cạnh tranh ngày càng lớn khi nguồn cung vẫn duy trì ở mức cao. Điều này cho thấy thị trường toàn cầu vẫn chưa bước vào giai đoạn thiếu hụt, mà đang trong trạng thái dư cung tương đối. Tuy nhiên, điểm đáng chú ý là Việt Nam lại đi ngược xu hướng chung. Khi giá xuất khẩu có dấu hiệu phục hồi nhẹ, đây là tín hiệu tích cực, cho thấy vị thế và sức cạnh tranh của gạo Việt đang được cải thiện trên thị trường quốc tế. Một trong những yếu tố hỗ trợ quan trọng đến từ nhu cầu nhập khẩu gia tăng, đặc biệt từ Philippines, Trung Quốc và một số quốc gia châu Phi. Việc Philippines tiếp tục duy trì vai trò là thị trường tiêu thụ lớn nhất, đã tạo ra lực đỡ đáng kể cho xuất khẩu gạo Việt Nam. Bên cạnh đó, sự mở rộng sang các thị trường như Malaysia và Australia cũng góp phần đa dạng hóa đầu ra, giảm phụ thuộc vào một vài thị trường truyền thống. Đây là hướng đi tích cực trong chiến lược dài hạn của ngành lúa gạo. Dù vậy, thị trường vẫn chịu tác động từ các yếu tố địa chính trị, đặc biệt là căng thẳng tại Trung Đông, khiến chuỗi cung ứng và chi phí vận chuyển tiềm ẩn nhiều rủi ro. Điều này buộc các doanh nghiệp xuất khẩu phải linh hoạt hơn trong điều hành và ký kết hợp đồng. Quay về thị trường trong nước, khu vực đồng bằng sông Cửu Long hôm nay ghi nhận mặt bằng giá lúa tiếp tục giữ ổn định, chỉ biến động nhẹ ở một số chủng loại. Điều này cho thấy cung cầu đang duy trì trạng thái cân bằng tương đối. Một tín hiệu tích cực là hoạt động giao dịch đã có sự cải thiện so với những ngày trước, cho thấy dòng tiền đang dần quay trở lại thị trường sau giai đoạn trầm lắng. Tại nhiều địa phương, nông dân có xu hướng giữ giá tốt hơn, trong khi thương lái bắt đầu thu mua đều trở lại. Điều này góp phần tạo tâm lý ổn định cho thị trường trong ngắn hạn. Tuy nhiên, sự thận trọng vẫn còn hiện hữu. Khi doanh nghiệp và thương lái chưa thực sự đẩy mạnh thu mua, mà vẫn đang quan sát thêm diễn biến từ thị trường xuất khẩu. Ở góc độ tổng thể, thị trường lúa gạo hiện đang bước vào giai đoạn về tái cân bằng. Khi các yếu tố cung cầu dần điều chỉnh về trạng thái hợp lý hơn. Trong ngắn hạn, giá lúa nhiều khả năng sẽ tiếp tục dao động trong biên độ hẹp. Chưa có động lực đủ mạnh để tăng đột biến. Tuy nhiên, trong trung hạn, nếu nhu cầu xuất khẩu tiếp tục duy trì đà phục hồi, kết hợp với việc kiểm soát tốt nguồn cung, mặt bằng giá hoàn toàn có thể cải thiện theo hướng tích cực hơn. Có thể nói, đây là giai đoạn mang tính bản lề của thị trường, nơi các tín hiệu phục hồi đang hình thành nhưng chưa thực sự rõ nét. Đối với bà con nông dân, việc theo dõi sát thông tin thị trường, lựa chọn thời điểm bán hợp lý và hạn chế bán vội sẽ đóng vai trò rất quan trọng trong việc tối ưu lợi nhuận. Trong bối cảnh hiện tại, sự chủ động và kiên nhẫn sẽ là chìa khóa, giúp bà con tận dụng tốt cơ hội. Khi thị trường bước vào chu kỳ tăng trưởng mới. Giá gạo thế giới. Thái Lan, gạo 5% tấm, $372 trên 1 tấn, giảm $4. Ấn Độ, gạo 5% tấm, $341 đến $345 trên 1 tấn, giảm $4. Pakistan, gạo 5% tấm, $346 đến $350 trên 1 tấn, giảm nhẹ $1. Nhận định, giá thế giới giảm nhẹ, do nguồn cung dồi dào, cạnh tranh cao. Giá gạo xuất khẩu Việt Nam. Gạo 5% tấm, $400 đến $415 trên 1 tấn. Gạo 100% tấm, $316 đến $320 trên 1 tấn. Gạo ZM, $430 đến $434 trên 1 tấn. Ngoài ra, gạo ZM tăng khoảng $4 trên 1 tấn. Một số loại gạo khác tăng nhẹ. Nguyên nhân, nhu cầu từ Philippines, Trung Quốc, châu Phi tăng mạnh.
Philippines chiếm gần 56%, hơn 711.000 tấn, tăng 30%. Thị trường trong nước. Giá lúa ổn định. Giá gạo ít biến động. Giao dịch cải thiện nhẹ. Tình hình địa phương. An Giang, nguồn ít, giá vững. Đồng Tháp, giao dịch chậm, giá ổn định. Cần Thơ, lúa nhiều, giá neo cao. Cà Mau, Vĩnh Long, Tây Ninh, ổn định. Giá lúa các khu vực. An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang. OM 34, 5.000 đến 5.300 đồng trên ký. OM 5451, 5.400 đến 5.700 đồng trên ký. Y, ER504, 5.000 đến 5.300 đồng trên ký. OM 18, 5.600 đến 5.900 đồng trên ký. ML202, 5.400 đến 5.700 đồng trên ký. Đài thơm 8, 5.600 đến 5.900 đồng trên ký. OM 380, 5.000 đến 5.300 đồng trên ký. Japonica, 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. Jasmine, 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. RVT, 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. DS1, 6.300 đến 6.600 đồng trên ký. Nếp Long An, 6.300 đến 6.600 đồng trên ký. ST24, ST25 thường, 6.400 đến 6.700 đồng trên ký. ST24, ST25 vụ tôm, 6.500 đến 6.800 đồng trên ký. Lúa Nhật, 6.300 đến 6.600 đồng trên ký. Nàng Hoa, 5.700 đến 6.000 đồng trên ký. Nếp 3 tháng rưỡi, 5.800 đến 6.000 đồng trên ký. Đồng Tháp, Bạc Liêu, Cà Mau, Bến Tre. OM18, 5.600 đến 5.900 đồng trên ký. ML202, 5.400 đến 5.700 đồng trên ký. Đài thơm 8, 5.600 đến 5.900 đồng trên ký. OM380, 5.000 đến 5.300 đồng trên ký. ZM ZM, RVT, 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. DS1, 6.300 đến 6.600 đồng trên ký. Nếp Long An, 6.300 đến 6.500 đồng trên ký. ST24, ST25, 6.400 đến 6.800 đồng trên ký. Cần Thơ, Sóc Trăng, Hậu Giang. RVT, 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. DS1, 6.300 đến 6.600 đồng trên ký. Nếp Long An, 6.300 đến 6.600 đồng trên ký. OM 5451, 5.400 đến 5.700 đồng trên ký. Y, ER504, 5.000 đến 5.300 đồng trên ký. OM 18, 5.600 đến 5.900 đồng trên ký. ML202, 5.400 đến 5.700 đồng trên ký. Đài thơm 8, 5.600 đến 5.900 đồng trên ký. ST24, ST25, 6.400 đến 6.800 đồng trên ký. Lúa Nhật, 6.300 đến 6.600 đồng trên ký. Trà Vinh, Vĩnh Long, Long An, Tây Ninh. OM 34, 5.000 đến 5.300 đồng trên ký. OM 5451, 5.400 đến 5.700 đồng trên ký. Y, ER504, 5.000 đến 5.300 đồng trên ký. OM 18, 5.600 đến 5.900 đồng trên ký. ML202, 5.400 đến 5.700 đồng trên ký. Đài thơm 8, 5.600 đến 5.900 đồng trên ký. ZM, RVT, 6.200 đến 6.500 đồng trên ký. DS1, 6.300 đến 6.600 đồng trên ký. ST24, ST25, 6.400 đến 6.800 đồng trên ký. Gạo thành phẩm. Gạo Y, ER504, 9.500 đến 9.700 đồng trên ký. Nguyên liệu Y, ER504, 8.000 đến 8.100 đồng trên ký. Tấm, 7.500 đến 7.650 đồng trên ký. Cám, 10.000 đến 10.500 đồng trên ký. Giá gạo lẻ. Gạo Nàng Nhang, 28.000 đồng trên ký. Gạo trắng thường,
16.000 đến 17.000 đồng trên ký. Gạo thường, 12.000 đến 14.000 đồng trên ký. Gạo thơm, 17.000 đến 22.000 đồng trên ký. Gạo Jasmine, 17.000 đến 18.000 đồng trên ký. Gạo nàng hoa, 21.000 đồng trên ký. Gạo tẻ thường, 13.000 đến 14.000 đồng trên ký. Gạo thơm Thái, 20.000 đến 22.000 đồng trên ký. Gạo Đài Loan, 20.000 đồng trên ký. Gạo Nhật, 22.000 đồng trên ký. Thị trường lúa gạo hiện đang bước vào giai đoạn phân hóa rõ nét giữa Việt Nam và các quốc gia xuất khẩu chủ lực, phản ánh sự dịch chuyển không đồng đều của cung cầu trên thị trường toàn cầu. Ở khía cạnh xuất khẩu, Việt Nam đang tạm thời chiếm ưu thế, nhờ lực cầu gia tăng từ các thị trường trọng điểm, qua đó tạo nền tảng hỗ trợ cho mặt bằng giá trong ngắn hạn. Trong khi đó, thị trường nội địa vẫn duy trì sự ổn định tương đối, với giá lúa được giữ vững và hoạt động giao dịch có dấu hiệu cải thiện, cho thấy dòng tiền đang dần quay trở lại, nhưng chưa thực sự bứt phá. Thị trường đang hình thành những tín hiệu tích cực ban đầu, mang tính tạo nền cho chu kỳ tăng trưởng mới. Tuy nhiên, xu hướng tăng bền vững vẫn cần thêm thời gian xác nhận, đặc biệt phụ thuộc vào diễn biến nhu cầu quốc tế và khả năng hấp thụ nguồn cung trong thời gian tới. Bà con thân mến, thị trường đang bắt đầu xuất hiện những tín hiệu mới. Nhưng cơ hội luôn đi kèm với rủi ro. Việc nắm thông tin sớm sẽ giúp bà con tránh bán vội và tối ưu lợi nhuận cho vụ mùa của mình. Nếu thấy video hữu ích, bà con nhớ đăng ký kênh Miệt Vườn Tây Nam để luôn cập nhật giá lúa gạo nhanh và chính xác mỗi ngày. Chúc bà con trúng mùa, trúng giá. Và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.